Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị và các bạn một món chay ngon dễ làm tại nhà. Một món chay ngon từ tàu hũ nha quý vị. Trước mặt quý vị đó là món tàu hũ kho tương, dòm giống như là tàu hũ miếng thịt kho tàu quý vị. Miếng tàu hũ của mình nó rất là đậm đà nha, rất là ngon. Màu sắc thì quý vị xem nè, đó, rất là bắt mắt, rất là đẹp nha, trông rất là hấp dẫn luôn. Thì hôm nay thì để thực hiện cái món tàu hũ kho tàu với cái hương vị thơm lừng của tương, cũng như là hơi mặn mặn ngọt ngọt, để chúng ta có thể chấm rau đó quý vị. Thì cái cách làm, rồi cái gia vị và những cái thành phần như thế nào thì mời tất cả quý vị các bạn cùng Món Ngon Tại Nhà vào bếp để thực hiện món tàu hũ kho tương hột. Chào tất cả quý vị đã trở lại với Món Ngon Tại Nhà. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu cho tất cả và quý vị về cái thành phần nguyên liệu để thực hiện món tàu hũ kho tương hột. Thì không thể thiếu tàu hũ. Tàu hũ mình chọn đây là 3 miếng tàu hũ trắng nha quý vị. Tàu hũ này mình mua ở ngoài chỗ ngay lò luôn á, rất là ngon. Thì bên cạnh đó thì quý vị chuẩn bị cho mình những cái gia vị cần thiết, đó là như là đường nè, hạt nêm nè, đó, đường, hạt nêm chay nha quý vị, cũng như là một ít mè, mình sử dụng mè cho nó thơm. Bên cạnh đó thì không thể thiếu đó là tương hột. Về cái tương hột này thì quý vị chọn loại tương mình thường ăn đó quý vị, loại nào ngon nhất thì mình mua về, tại vì tương nó ảnh hưởng món này rất là nhiều. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là dầu ăn, mình sử dụng dầu nành nha quý vị, và hành, cũng như là một số gia vị khác. Rồi bây giờ trước tiên đó quý vị, thì chúng ta sẽ cắt cái phần tàu hũ ra trước. Tàu hũ này thì mình mua tàu hũ trắng, đó, làm hoàn toàn từ đậu nành, đó thì nó sẽ ăn ngon hơn. Thì mua tàu hũ này á quý vị, khi mà người ta ít pha bột á, tàu hũ nó rất là mềm, rất là ngon quý vị. Đó, mình cắt miếng tàu hũ nè quý vị xem nè, miếng tàu hũ mình nó rất là mềm luôn, đó, rất là ngon. Đó, sau khi mà mình cắt tàu hũ xong đi thì mình sẽ xử lý cái phần hành luôn. Phần hành thì mình sử dụng một tép thôi, quý vị muốn xài nhiều hơn thì có thể mua nhiều hơn, 2 tép 3 tép cũng được. Đó, khi cái phần gốc đó, mình tận dụng đó, để mình khử, bởi vì quý vị đập hơi dập ra rồi quý vị sắc ra nha, sắc nhuyễn ra luôn. Và cái phần hành lá này dùng để cho nó thơm á, là mình để trang trí ở phía sau, nên mình cũng sắc nhỏ ra luôn đó quý vị, sắc ra những đoạn nhỏ nè, rồi mình trang trí lên dòm cho nó bắt mắt và rất là ngon đó quý vị. Rồi bây giờ quý vị bắt cái chảo lên giùm mình và đợi chảo nóng thì chúng ta cho dầu vào. Cho dầu vào, dầu thì quý vị cho một lượng vừa đủ thôi để mình chiên, mà cũng nhiều chút xíu nha, thì mình chiên tàu hũ nó sẽ ngon hơn quý vị. Đó, mình sử dụng mấy miếng tàu hũ trắng nè, mình cho khoảng một ít dầu vào, vừa ngập chảo là được. Đợi dầu sôi rồi quý vị hãy bỏ vô nha. Đó, bây giờ quý vị thấy chảo dầu mình nè, lưu ý là tàu hũ quý vị phải làm khô nha, làm khô hết. Mình cho nó khô hết thì mình chiên nó sẽ đỡ văng nước. Mua về mình lấy một cái khăn chúng ta có thể thấm nước hết cho nó ráo nước, thì chúng ta cho nó khô, chúng ta chiên nó đỡ văng. Nếu mà nó có văng quá thì quý vị cho mình khoảng một xíu muối vào, khoảng nửa muỗng muối tại vì cái phần muối quý vị cho vào thì nó sẽ rút cái phần nước, nó sẽ đỡ văng hơn. Dầu mà nó tiếp xúc với nước rất là văng, rất là dữ quý vị. Đó, thì tàu hũ quý vị chiên vừa thôi, chứ giác cái mặt nó hơi vàng vàng là được, đừng có chín quá, cũng ăn cũng không ngon quý vị. Đó, tại vì một lát mình còn kho lại với tương nữa, mình chiên nó vàng, hơi vàng vàng là được. Đó, bây giờ tàu hũ của mình đã vừa nữa quý vị, mình chiên thì lửa vừa thôi nha, không có quá cao. Đó, giờ nó vàng rất là ngon quý vị nè, 4 mặt đều vàng hết, nó rất là hấp dẫn nha quý vị. Đó, thì chúng ta gấp ra dĩa đi. Rồi bây giờ để kho thì mình sẽ bắt một cái nồi để mình kho. Quý vị cho khoảng 2 muỗng canh dầu ăn vào cái nồi mình. Nồi thì lựa những cái nồi dày quý vị, dày đít lên, chúng ta sẽ kho nó đỡ bị khét. Đó, chúng ta để cho dầu nóng thì chúng ta sẽ cho cái phần gốc hành vào
Nếu bà con nào mà ăn thuần chay á, chúng ta sẽ thay thế cái phần này là hành bo rô á quý vị, thay thế hành bo rô nếu bà con ăn thuần chay không ăn được hành này. Sau khi mà thấy hành của mình mình phi lên nó vàng hết rồi quý vị, mình sẽ cho tương hột vào, cho một giá nhỏ nha quý vị. Đó, một giá nhỏ vào rồi chúng ta khử cái phần tương này. Phần tương này thì đối với mình nó vừa ăn đó, đôi khi quý vị mà mua mà có thử trước nha, thử trước coi nó mặn hay ngọt thì để chúng ta nêm nếm cái gia vị mình nó sẽ phù hợp hơn. Đó, giờ mình khử cái phần tương mình nè, xong rồi nó thơm lên này, mình sẽ cho nước vào. Ở đây mình sử dụng là 1 muỗng tương hột và 3 muỗng canh nước nha quý vị. Đó, 3 muỗng canh nước là vừa với 3 miếng tàu hũ luôn. Cái giá này thì nó nhỏ quý vị, giá nhỏ thôi. Rồi chúng ta cũng quậy đều lên thì chúng ta cho nó cái nồi mình bây giờ mình khử xong rồi nè, cái phần tương của mình rất là thơm. Tương này rất là quan trọng nha quý vị. Quý vị mua loại tương nào mình thấy cảm thấy ngon nhất thì mình kho nó sẽ chất lượng cái miếng tàu hũ mình hơn. Sau khi quý vị mà đợi nó sôi lên, chứ chúng ta để lửa vừa thôi, để nó sôi lên thì chúng ta tiếp tục cho đường vào. Thì mình sẽ sử dụng ở đây là một giá đường, tùy vào cái lượng mà nước tương của mình tương hột của mình mặn hay ngọt thì mình sẽ thêm cái lượng đường mình nha quý vị. Nếu mặn quá thì quý vị thử, lúc này chúng ta có thể nêm lại. Nếu mặn quá thì chúng ta có thể thêm đường, nếu mà vừa ăn thì chúng ta có thể bớt đường lại. Sau đó quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là 1 muỗng hạt nêm chai. Nếu quý vị không sử dụng hạt nêm thì chúng ta có thể sử dụng bột ngọt nha. Rồi lúc này chúng ta thấy nó sôi lên nè, chúng ta cũng nêm lại. Coi vừa ăn thì chúng ta sẽ bỏ cái phần tàu hũ của mình vào. Tàu hũ nè quý vị xem nè, chiên vàng luôn. Khi mà chúng ta chiên lên gì nè, chúng ta kho lại tàu hũ của mình nó rất là dai ngon mà nó không bị vỡ quý vị. Lúc này chúng ta cho vào cái nồi tàu hũ, cho vào cái nồi chúng ta kho, quý vị có thể đảo thoải mái luôn. Đó, chở cái miếng tàu hũ mình cho nó thấm đều mà không sợ nó bị vỡ, rất là dai ngon. Đó, quý vị lưu ý là để vừa thôi nha. Đó, rồi chúng ta chúng ta lăn cái miếng tàu hũ cho nó thấm đều cái phần sốt nước tương hột của mình đó quý vị. Đó, chúng ta sẽ lăn đều hết. Đó, lăn cho nó thấm cái phần gia vị mình. Lúc này mình để lửa nhỏ thôi nha quý vị, cho cái phần nước sốt của mình cái dàn tương của mình nó sẽ thấm đều vô cái phần tàu hũ, từ từ vậy đó, nó rất là ngon. Đó, khi mà chúng ta kho được khoảng 10 phút thì cái tàu hũ của mình nè quý vị xem nè, nước nó cũng hơi sền sệt thôi. Rồi lúc này thì chúng ta sẽ chở thêm một lần nữa nha, chở cái miếng tàu hũ một lần nữa để cho cái màu nó đẹp đó quý vị, dòm y như thịt kho tàu ha. Dòm rất là hấp dẫn. Cái này mà quý vị chấm với rau hoặc là ăn bún chan lên cũng rất là ngon. Ăn với rau sống, cơm trắng thôi, hoặc là bún mì gì đó cũng rất là ngon quý vị. Cái này mà sau khi mà thấy nó sôi lên rồi nè, mình thấy lượng nước vừa đó quý vị, nước nó hơi kẹo rồi, mình sẽ cho hành vô cho nó thơm quý vị. Nếu quý vị nào thích tiêu thì chúng ta cũng thể bỏ tiêu vào cũng được cho nó thơm. Riêng mình để cho món ăn mình hấp dẫn hơn thì mình sẽ sử dụng mè này đã rang xong nha quý vị. Mè trắng này mình đã rang rồi, mình để dành rồi giờ khi nào sử dụng thì mình để lên thôi. Bây giờ quý vị thấy là cái mùi tương hột này, cái mùi mè nè, nó rất là thơm luôn quý vị. Mình đói bụng quá. Xong này bạn nào muốn ăn cay thì chúng ta sẽ cắt cái phần ớt cháy của mình nhiều người không ăn cay được thì mình để khỏi ớt luôn cũng được. Bạn nào thích ăn cay thì để nhiều vô, còn không ít thì thích thì nó hơi the thì chúng ta cắt chừng nửa trái là được rồi. Mà cái món này phải để ớt nha quý vị, cho nó hơi the rất là ngon, rất là bắt cơm luôn quý vị. Mùi thơm hấp dẫn quá. Như vậy là chúng ta cũng có thể xong rồi đó quý vị. Đó, khi nào chúng ta ăn thì chúng ta múc ra thôi. Đó, hoặc chúng ta chừa một xíu mè, xíu hành chúng ta để ra, ta múc ra cái dĩa, chúng ta trang trí lơ sao cũng được quý vị. Đó, bây giờ cái phần của mình đã xong rồi, mình đã hoàn thành cái món này, mình múc ra dĩa để mình thưởng thức nha quý vị. Nó nguội rồi nè, nó còn một xíu nước thôi. Nếu quý vị nào thích ăn mà còn nước thì chúng ta để dòm cái lượng nước chúng ta kho chừa một xíu nước cũng được. Đó, giờ nước của mình nó kẹo rồi nè, rất là ngon. Đó, xong nè quý vị nhìn cái dĩa tàu hũ của mình nè, rất là hấp dẫn ha, màu sắc rất là bắt mắt, nhìn y như là cái
dĩa thịt kho tàu luôn, rất là thơm ngon và hấp dẫn. Thì các bạn nếu thích á, thì nhớ ấn like, share, và bạn nào mà chưa đăng ký kênh của mình á, nhớ ấn đăng ký đặng có những cái video mới nhất từ những cái món chay ngon từ kênh Món Ngon Tại Nhà thì chúng ta sẽ thấy được quý vị, nó sẽ hiện lên. Nhớ ấn đăng ký hoặc like, và nếu bạn thích thì chia sẻ cho nhiều người xem hơn, để nhiều người thưởng thức được những cái món chay đậm đà ngon. Thì cảm ơn tất cả quý vị các bạn đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Thì kênh mình trước đây là kênh miền Tây Phá Liệt Food đó quý vị. Thì xin chào và tạm biệt tất cả quý vị nha. Chúc quý vị năm mới nhân dịp Tết nè, thì chúng ta sẽ gặp nhiều may mắn cũng như là sức khỏe dồi dào. Chúng ta ăn chay đó quý vị, nó rất là tốt cho sức khỏe, tốt cho tim mạch, cũng hạn chế thịt cá đó. Cái món này mà chúng ta ăn cho nó đỡ ngán cũng rất là ok quý vị. Nào quý vị xem nè, đó, mình đem ra dĩa là mình sẽ cho quý vị xem ha. Nhắn miếng tàu hũ của mình nè, nó dai lắm quý vị, nó rất là dai luôn. Nè, chấm gì nè ha. Cái này á mà có miếng rau sống nữa ha, chúng ta kẹp lại, hay là các bạn có thể dùng bánh tráng á, gói ăn cũng rất là ngon và hấp dẫn quý vị. Thôi mình nói hơi nhiều nè ha. Xin chào tạm biệt tất cả quý vị các bạn nha. Chúc năm mới thật dồi dào sức khỏe, an khang thịnh vượng. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị.